Các bạn lên máy bay, việc đầu tiên sau khi thắt dây an toàn là gì? Không phải là mở đồ ăn hay là làm cái gì, mà là bật chế độ máy bay và bạn được yêu cầu phải bật chế độ máy bay. Nghe thì quen tai, làm như một thói quen, nhưng đã bao giờ bạn thử hỏi tại sao lại có cái chế độ này và tại sao cứ phải bật? Nếu không bật thì sao? Nếu không bật có chuyện gì xảy ra hay không? Như vậy là chuyện ở đây nó liên quan đến cái máy bay và cái điện thoại. Cái máy bay thì nó ra đời từ đầu thế kỷ 20, còn điện thoại di động thì mãi đến cuối thế kỷ mới bắt đầu phổ biến. Điều đó có nghĩa là trong hàng chục năm đầu, phi công chẳng bao giờ phải lo lắng chuyện hành khách đem theo thiết bị phát sóng lên trời. Toàn bộ hệ thống hàng không, từ vô tuyến cho đến radar mặt đất, đều hoạt động trong một môi trường sạch, không có tín hiệu lạ chen ngang. Nhưng rồi đến thập niên 80, thập niên 90, khi những chiếc cục gạch của Nokia, của Motorola xuất hiện, tình hình đã thay đổi hẳn. Công nghệ sóng di động GSM thời đó có một đặc trưng rất rõ. Mỗi lần điện thoại kết nối với trạm phát sóng, nó phát ra những xung tín hiệu rất mạnh, kéo dài khoảng vài mili giây. Nếu bạn từng để điện thoại gần cái đài hay là cái loa vi tính thì chắc chắn bạn còn nhớ âm thanh tít tít rất nhỏ nhưng mà rất nhiễu, nó lặp đi lặp lại. Đó chính là hiện tượng nhiễu điện từ do sóng điện thoại GSM gây ra. Ở trên máy bay thì cái tiếng tít tít ấy nó không phát ra ở loa ngoài cho cả máy bay nghe thấy, mà nó chui thẳng vào cái tai nghe của phi công. Có phi công kể lại rằng trong lúc chuẩn bị hạ cánh, họ bỗng nghe thấy âm thanh tít tít quen thuộc vang lên trong tai nghe, y như khi đặt điện thoại cạnh loa trên mặt đất. Âm thanh ấy nhỏ thôi nhưng nó làm phi công giật mình và mất tập trung, bởi đó là khoảnh khắc căng thẳng nhất của cả chuyến bay, khi mọi chỉ dẫn từ kiểm soát không lưu phải được nghe rõ từng chữ, từng con số. Chỉ cần nhiễu vài giây thôi, phi công có thể bỏ lỡ một đoạn mệnh lệnh quan trọng về độ cao hay là hướng rẽ. Nguy hiểm ở đây không chỉ là vấn đề kỹ thuật mà còn là yếu tố tâm lý. Trong hàng không, giai đoạn cất cánh và hạ cánh được coi là nguy hiểm nhất, chiếm tới 80% sự cố từng xảy ra. Lúc đó phi công cần tập trung tuyệt đối. Nếu trong cabin bỗng vang lên một tiếng nhiễu tít tít dù chỉ nửa giây, thì nó cũng giống như có ai đó bất ngờ hét vào tai khi mà bạn đang làm những bài toán phức tạp, dễ khiến mất nhịp, mất tập trung và mất sai sót. Thêm vào đó, hệ thống điện tử của máy bay thập niên 1990 không có lớp chống nhiễu tốt như bây giờ. Một tín hiệu GSM mạnh hoàn toàn có thể làm màn hình hiển thị nhảy số hoặc khiến thiết bị định vị bị loạn ở trong chốc lát. Với một chiếc phi cơ đang lao xuống đường băng ở tốc độ hàng trăm km/h, chốc lát ấy là đủ để tạo ra sự cố nguy hiểm cho cả trăm con người. Điều may mắn là cho đến nay chưa có bất kỳ một vụ tai nạn thảm khốc nào được chứng minh là do điện thoại của hành khách gây ra. Tuy nhiên, các hãng hàng không đã ghi nhận nhiều báo cáo sự cố nhỏ. Chẳng hạn một chuyến bay của Lufthansa, một hãng của Đức, đầu những năm 2000, từng bị hệ thống định vị GPS loạn tín hiệu, sau đó phát hiện ra có hành khách đang gọi điện ở trong khoang. Cục Hàng không Liên bang Mỹ cũng từng ghi nhận hàng trăm trường hợp phi công báo cáo nghe thấy tiếng nhiễu như vậy ở trong tai nghe khi đang liên lạc với đài kiểm soát. Vì vậy, quy định tắt điện thoại hoặc bật chế độ máy bay đã ra đời. Đây không phải vì một chiếc điện thoại chắc chắn sẽ làm máy bay rơi, mà vì chỉ cần một xác suất nhỏ xảy ra ở tình huống xấu nhất thì hậu quả sẽ khôn lường. Nó giống như việc thắt dây an toàn vậy, 99% thời gian không sao cả, nhưng nếu chẳng may tai nạn xảy ra ở 1% thời gian còn lại thì nó có thể giúp cứu tính mạng con người. Giờ lại có một giả thiết được đặt ra, nếu tất cả cùng bật điện thoại thì sao? Bạn thử tưởng tượng trong một khoang của máy bay Boeing 777 chẳng hạn, chở khoảng 400 người. Nếu ai cũng bật điện thoại, tức là có 400 cái máy đang gào thét tìm trạm BTS ở dưới đất. Ở độ cao 10.000m, trạm BTS ở dưới mặt đất xa tít, nên điện thoại phải tăng công suất phát sóng lên tối đa. Kết quả là cabin biến thành một vùng sóng hỗn loạn, giống như một phòng karaoke có đến 400 cái micro và ai cũng đang hát. Đài kiểm soát ở dưới đất thì cũng rối loạn, còn phi công thì có nguy cơ nghe lẫn sóng ở trong khoang. Câu chuyện này không chỉ là lý thuyết. Năm 2003, Cục Hàng không Liên bang Mỹ từng nhận được hàng loạt báo cáo từ phi công nói rằng hệ thống điều hướng bị loạng choạng thoáng chốc khi hành khách quên tắt điện thoại. Tất nhiên không ai chết, máy bay không rơi, nhưng sự cố ấy đủ khiến cả ngành phải họp khẩn và đưa ra những quy định siết chặt. Một lần nữa lại phải khẳng định, chưa có bất kỳ một vụ tai nạn thảm khốc nào được kết luận do điện thoại gây ra. Tuy nhiên có rất nhiều báo cáo về sự cố suýt soát. Năm 1999, một chuyến bay của Thụy Điển khi đang hạ cánh xuống Gothenburg, phi công bị nhiễu liên tục ở trong tai nghe. Điều tra sau đó cho thấy có hành khách đang cố dùng điện thoại.
Hay năm 2011, một chuyến bay của Mỹ cũng bị báo cáo mất liên lạc vài giây với đài kiểm soát, nguyên nhân nghi ngờ do nhiều hành khách quên tắt thiết bị. Ngoài nhiễu sóng, một mối nguy khác đó là pin điện thoại. Có nhiều vụ hành khách đã làm rơi điện thoại kẹt vào ghế, sau đó pin bị ép vỡ và bốc cháy. Một ví dụ điển hình là năm 2017, chuyến bay của hãng Qantas nước Úc đã hoảng hốt dập lửa vì pin điện thoại phát nổ ngay trong cabin. Dù không phải vì sóng mà là vì pin, nhưng nó càng khiến ngành hàng không nhấn mạnh mọi thiết bị điện tử cần được kiểm soát một cách tuyệt đối. Như vậy là chúng ta đã có rất nhiều ví dụ, nhiều người sẽ thắc mắc, đây đều là những ví dụ của ngày xưa, ngày nay công nghệ đã khác lắm rồi, công nghệ hiện đại lắm rồi, hệ thống máy bay đâu có dễ bị ảnh hưởng như ngày xưa. Điều này đúng, nhưng hàng không có một nguyên tắc bất di bất dịch, đó là an toàn tuyệt đối. Ngành này hạn chế mọi rủi ro. Nếu xác suất gây nhiễu chỉ là 0,001% chẳng hạn, thì cũng đủ để giữ nguyên lệnh cấm. Ngoài ra, nếu cho phép dùng điện thoại thoải mái, cả máy bay có thể biến thành một cái chợ vỡ. Bạn thử hình dung cảnh hàng trăm người cùng gọi video call, cùng livestream, cùng hét vào máy, trong khi xung quanh hàng trăm người khác muốn ngủ hoặc muốn nghỉ ngơi. Máy bay sẽ mất đi sự yên tĩnh cần thiết. Chế độ máy bay, vì vậy không chỉ là quy định đơn thuần về mặt kỹ thuật, mà còn là một quy định liên quan đến văn hóa và quản lý. Nhưng nói đi cũng phải nói lại, ngày nay nhiều hãng hàng không đã cởi mở hơn. Họ cho phép kết nối Wi-Fi trên máy bay, thậm chí cả gọi điện qua Internet. Emirates, Singapore Airlines, Qatar Airways đều đã cung cấp dịch vụ này, và nhiều hãng bay khác cũng thế. Nhưng quan trọng là tín hiệu ấy không tự do bắn xuống đất mà đi qua hệ thống vệ tinh riêng của máy bay đã được thiết kế để không gây nhiễu. Tức là bạn vẫn bật chế độ máy bay, sau đó bật Wi-Fi và kết nối với mạng của máy bay. Lúc này bạn có thể chat, gửi email, thậm chí là gọi video, nhưng mọi tín hiệu đều đi qua bộ lọc an toàn. Đây chính là sự dung hòa giữa nhu cầu của hành khách và nguyên tắc an toàn của ngành hàng không. Bây giờ hãy thử so sánh với một số phương tiện khác. Nghe qua thì đúng là hơi buồn cười. Nếu như tàu thủy cũng nhạy cảm với sóng điện thoại thì có lẽ giờ smartphone chúng ta đã có thêm một nút gọi là chế độ tàu biển. Nhưng thực tế thì chẳng bao giờ cần. Bởi vì với tàu thủy, cho dù là tàu cá, tàu hàng hay tàu du lịch khổng lồ, nó đều không phụ thuộc hoàn toàn vào sóng vô tuyến để vận hành. Con tàu có thể chạy bằng động cơ, điều hướng bằng la bàn, GPS hoặc thậm chí nhìn bằng mắt thường khi gần bờ. Hệ thống liên lạc vô tuyến trên tàu cũng quan trọng, nhưng nó không phải là mạch máu sống còn như với máy bay, bay ở trên trời, chẳng biết đâu vào đâu cả. Xe ô tô cũng vậy. Một chiếc xe ô tô, dù là đời cũ hay là xe tự lái hiện đại, cũng chẳng bị ảnh hưởng đáng kể bởi sóng điện thoại của tài xế hay hành khách. Sóng di động có thể chen vào loa, tạo ra tiếng rè rè khó chịu, nhưng nó không thể làm xe mất lái hay động cơ ngừng hoạt động. Người lái vẫn làm chủ vô lăng, mắt vẫn nhìn đường, tai vẫn nghe còi xe và đèn tín hiệu. Nói cách khác, ô tô và tàu thủy có nhiều kênh thông tin để dự phòng, còn máy bay thì tất cả lại đặt niềm tin vào sóng vô tuyến. Đây chính là điểm khác biệt mấu chốt. Máy bay không có đường riêng như ô tô, không có mặt nước bằng phẳng như tàu thủy. Nó di chuyển trong không gian 3 chiều, cách mặt đất hàng nghìn mét và phải phối hợp chính xác với hàng chục, hàng trăm máy bay khác cùng một lúc. Từ cất cánh cho đến hạ cánh, từ thay đổi về độ cao, tốc độ, hướng bay đều dựa vào sự liên lạc liên tục với đài kiểm soát. Thậm chí ngay cả khi hệ thống định vị GPS hiện đại đã phổ biến, phi công vẫn cần vô tuyến để nhận lệnh và xác nhận hành trình. Bởi vậy, chỉ có hàng không mới buộc phải tạo ra một chế độ ngắt sóng toàn diện, tức là chế độ máy bay. Nó giống như một cách cô lập chiếc điện thoại khỏi thế giới bên ngoài, biến nó trở thành một máy chơi game offline vô hại trong suốt chuyến bay. Còn tàu thủy hay là ô tô thì bạn cứ gọi điện, nhắn tin, livestream chẳng cần lo lắng gì. Tất nhiên là vẫn phải tuân theo luật an toàn giao thông. Vậy nên lần sau khi lên máy bay, đừng thắc mắc tại sao phải bật chế độ này. Hãy coi nó như một lời cam kết. Mình góp phần tạo vào sự an toàn chung để cho tất cả đều có thể yên tâm trên bầu trời, thưởng thức chuyến bay và đáp xuống mặt đất một cách an toàn. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.